Đàm Tùng Vận và Vương An Vũ đang hợp tác trở lại màn ảnh trong bộ phim The Torrent, nhưng quá trình quay phim đang bị đình trệ vì hai lý do chính và có thể sẽ không hoàn thành. Thử thách vào vai một cô gái 17 tuổi của nữ diễn viên 35 tuổi Đàm Tùng Vận đã gây ra những cuộc tranh luận sôi nổi. Sự lựa chọn diễn viên của đạo diễn Su Ji Châu gắn liền với những tình tiết bất ngờ trong phần tiếp theo của Cơn bão, dòng thác, bao gồm cả việc thay thế diễn viên và rút vốn. Bộ phim truyền hình giả tưởng này đã trở thành hiện tượng ngay cả trước khi ra mắt, cho thấy sự cạnh tranh khốc liệt giữa sức hút của ngành công nghiệp điện ảnh, danh tiếng và vốn đầu tư. Sự nổi tiếng của một bộ phim truyền hình giả tưởng thường không chỉ dựa vào cốt truyện và hiệu ứng đặc biệt, nhưng Seo lại trở thành tâm điểm chú ý vì tuổi tác của nữ diễn viên chính. Đàm Tùng Vận, người nổi tiếng với vẻ ngoài không tuổi qua nhiều năm, hiện đang thu hút sự chú ý của rất nhiều cư dân mạng. Lý do rất đơn giản, ở tuổi 35, cô ấy đảm nhận vai một cô gái 17 tuổi. Một số người khen ngợi khả năng diễn xuất của cô, trong khi những người khác chế giễu, nói rằng quá khó xem. Một số người hâm mộ thậm chí còn để lại tin nhắn trên mạng xã hội yêu cầu cô đừng đóng vai thiếu nữ nữa. Phim truyền hình giả tưởng thường ưu tiên diễn viên trẻ, vậy tại sao lần này lại chọn Đàm Tùng Vận? Quyết định này phần lớn liên quan đến đạo diễn Su Ji Châu. Đây là lần đầu tiên Su Ji Châu đạo diễn một bộ phim truyền hình giả tưởng, mặc dù Seo chỉ nhận được những đánh giá không mấy tích cực. Tuy nhiên, rõ ràng ông ấy yêu ái diễn xuất của Đàm Tùng Vận hơn. Thực tế, sự hợp tác ngầm giữa đạo diễn và diễn viên không phải là hiếm trong ngành giải trí. Chỉ là vụ tranh cãi tuổi tác này đã biến việc lựa chọn chuyên ngành ban đầu thành tâm điểm chú ý của dư luận, và vấn đề vẫn chưa kết thúc. Bộ phim trước đó của đạo diễn Su Ji Châu, Sao The Storm Sao, đã trở thành một hit lớn và ban đầu được lên kế hoạch làm thành một bộ 3 phim. Điều này dẫn đến việc bắt đầu giai đoạn tiền sản xuất của Sao The Torrent Sao. Cũng có tin đồn rằng Đàm Tùng Vận sẽ tham gia đóng chính trong Sao The Torrent Sao với một nhân vật có nhiều cảnh quay cùng Vương Diệu. Sự kết hợp này đã khiến nhiều người hâm mộ phim truyền hình mong chờ. Tuy nhiên, không ngờ rằng Trương Tống Văn đột ngột quyết định không tham gia diễn xuất và đoàn làm phim không tìm được người thay thế phù hợp. Điều này trực tiếp dẫn đến việc khởi quay bị trì hoãn nhiều lần. Và đó mới chỉ là bề nổi của vấn đề. Đoàn làm phim ngay lập tức công bố Vương Diệu là nam chính, nhưng dàn diễn viên còn lại vẫn chưa được công bố chính thức. Mặc dù có tin đồn Đàm Tùng Vận sẽ đóng vai nữ chính, nhưng việc quay phim đã bị trì hoãn nhiều lần. Các nhà đầu tư, khi thấy Đàm Tùng Vận rút lui, cũng lo ngại rằng Đàm Tùng Vận có thể đột ngột thay đổi ý định. Thậm chí một số người còn chọn rút vốn đầu tư. Bộ phim còn chưa bắt đầu quay, vậy mà người hâm mộ đã vô cùng lo lắng, không chỉ về dàn diễn viên chưa hoàn chỉnh, vấn đề kinh phí cũng trở thành mối quan ngại. Nhiều cuộc thảo luận đang lan truyền trên mạng, nếu một bộ phim có diễn viên và kinh phí không ổn định, liệu nó có thể hoàn thành suôn sẻ được không? Thực tế, thị trường phim truyền hình trong nước đã thay đổi nhanh chóng trong những năm gần đây, khán giả ngày càng khắt khe hơn về độ tuổi, ngoại hình và sự phù hợp của diễn viên với vai diễn, và niềm tin của nhà đầu tư vào các dự án cũng mong manh hơn trước. Lúc thì là chủ đề nóng hổi, lúc thì đã bị hoài nghi. Những cuộc thảo luận kiểu như một diễn viên 35 tuổi đóng vai một cô gái 17 tuổi thực sự phản ánh thực tế của ngành công nghiệp này. Lượng người xem, danh tiếng và kinh phí đều có mối liên hệ mật thiết với nhau, và nếu bất kỳ mắt xích nào trong chuỗi này gặp trục trặc, loạt phim có thể sẽ chết yểu. Những tình huống tương tự đã từng xảy ra trong quá khứ. Ví dụ, Tôn Lý và Đạt Lai Lạt Ma trong Cung Hậu bị cư dân mạng chỉ trích vì tuổi tác không phù hợp, nhưng cuối cùng họ đã chinh phục khán giả bằng khả năng diễn xuất của mình. Mặt khác, một số bộ phim truyền hình đã liên tục thay đổi diễn viên và bị đình trệ kinh phí, cuối cùng thậm chí không có cơ hội được phát sóng. Thị hiếu khán giả đang thay đổi, và các nhà sản xuất cùng diễn viên liên tục thử nghiệm. Ai cũng muốn tạo ra bom tấn tiếp theo, nhưng thực tế phức tạp hơn nhiều so với kịch bản. Ai ngờ rằng một bộ phim giả tưởng lại vướng vào hết tranh cãi này đến tranh cãi khác ngay cả trước khi ra mắt. Còn về việc liệu The Torrent có thể bắt đầu quay phim suôn sẻ hay không, và liệu Đàm Tùng Vận có thực sự đảm nhận vai nữ chính hay không, hiện tại không ai dám đưa ra bất kỳ lời đảm bảo nào. Hơn cả cốt truyện, điều mà khán giả hiện đang quan tâm chính là những câu chuyện hậu trường. Này, có người nói Đàm Tùng Vận chỉ ở mức bình thường, nhưng khi gặp cô ấy ngoài đời, tôi mới nhận ra cô ấy đẹp đến nao lòng. Một người 35 tuổi có thể đóng vai học sinh trung học được không? Khi khán giả thấy Đàm Tùng Vận với gương mặt trẻ trung gọi Song Wei Long là em trai trong phim Đi Trước, không ai nghĩ có gì sai cả. Trên mạng, nhiều người bình luận rằng cô ấy bình thường và là cô gái nhà bên, như thể vẻ đẹp của cô ấy quá giản dị đến mức không đáng kể. Nhưng những người gặp cô ấy ngoài đời tại các sự kiện hay sân bay lại có ý kiến hoàn toàn khác. Máy ảnh đã che mất một nửa vẻ đẹp của cô ấy, không phải là bình thường, cô ấy gần như quá đẹp. Thoạt nhìn, bạn có thể thực sự nhầm lẫn, vẻ đẹp của Đàm Tùng Vận không phải là kiểu đẹp nổi bật, lấn át. Đứng giữa một nhóm các nữ nghệ sĩ, bạn có thể không nhận ra cô ấy ngay lập tức. Khuôn mặt cô ấy có hình oval cổ điển,
với những đường nét mềm mại, tròn trịa và không có góc cạnh sắc nhọn. Đặc điểm nổi bật nhất là lớp mỡ thừa cân đối hoàn hảo, dường như chưa bao giờ biến mất hoàn toàn kể từ khi cô ấy ra mắt. Chính sự đầy đặn từ mô mềm của cô ấy tạo nên nền tảng cho vẻ ngoài trẻ trung của cô. Nếu nhìn kỹ các đường nét trên khuôn mặt, từng đường nét riêng lẻ không có gì đặc biệt nổi bật. Đôi mắt cô tròn, với khóe mắt trong tròn và khóe mắt ngoài hơi cụp xuống, tạo nên vẻ ngây thơ và trong sáng, giống như mắt nai con. Mũi cô không phải kiểu sống mũi cao, hẹp và nhọn đang thịnh hành hiện nay, đầu mũi hơi đầy đặn càng làm tăng thêm vẻ duyên dáng. Nụ cười của cô vô cùng rạng rỡ, kéo dài đến tận tai, với hàm răng trắng muốt vô cùng cuốn hút. Những đặc điểm này kết hợp lại tạo nên một tổng thể giản dị nhưng hài hòa và dễ mến. Cuộc sống thực vừa là tấm gương phản chiếu vừa là kính lúp phóng đại. Nhiều bức ảnh chưa chỉnh sửa của cô ngoài đời đã được lan truyền trên mạng, không có bộ lọc và chỉnh sửa như trong phim truyền hình. Tình trạng của cô càng đáng ngạc nhiên hơn, làn da của cô nổi tiếng là đẹp trắng sáng và rạng rỡ và hoàn hảo ngay cả khi nhìn gần. Quan trọng hơn, khuôn mặt cô săn chắc, đầy đặn, tràn đầy collagen, với đôi má đầy đặn và không có dấu hiệu mệt mỏi khi cười. Cô ấy không cao, chỉ 1,62 mét, với vóc dáng mảnh mai, cân đối và tỷ lệ đầu thân rất tốt khiến cô ấy trông vô cùng năng động. Cô ấy trông đẹp hơn gấp 10 lần khi chuyển động so với trong ảnh tĩnh. Cô ấy không phải là một vẻ đẹp cứng nhắc, mỗi nụ cười và cử chỉ đều toát lên một năng lượng sống động. Tại một sự kiện quảng bá thương hiệu, cô ấy chạy lên sân khấu, mái tóc đuôi ngựa đung đưa, trông giống hệt một nữ sinh trung học trên đường về nhà. Khi giao tiếp với người dẫn chương trình, cô ấy chăm chú lắng nghe với đôi mắt mở to, che miệng và cười khúc khích trước điều gì đó hài hước, hơi nghiêng người về phía trước. Sự năng động của cô ấy dường như lan tỏa từ sân khấu đến khán giả. Năng lượng sống động này là điều mà không một máy quay phim độ phân giải cao nào có thể ghi lại trọn vẹn. Thời gian dường như đã ngừng lại đối với cô ấy. Tại sao cô ấy lại trông đẹp đến vậy ở tuổi 35? Những đường nét tự nhiên trên khuôn mặt là một lợi thế rất lớn. Cấu trúc khuôn mặt của cô ấy là một ví dụ điển hình của sự trẻ trung bền lâu. Phần dưới khuôn mặt tương đối ngắn, đường viền hàm sắc nét và hẹp, cùng gò má thanh tú khiến khuôn mặt cô ấy trông ngắn và tròn. Cấu trúc khuôn mặt của cô ấy cực kỳ kháng lão hóa, giúp cô ấy trông trẻ hơn. Kết hợp với tỷ lệ đầu mặt cân đối tự nhiên, phần đỉnh đầu cao càng làm cho khuôn mặt cô ấy trông nhỏ nhắn và thanh tú hơn. Nhưng cô ấy không chỉ được trời phú cho vẻ đẹp tự nhiên, cô ấy đã bỏ ra rất nhiều công sức. Những người trong ngành đều biết cô ấy cực kỳ tỉ mỉ trong việc chăm sóc da. Cô ấy có một phương pháp con lăn lạnh nổi tiếng. Mỗi ngày cô ấy đặt một con lăn ngọc bích vào tủ lạnh một lúc, sau đó lăn dọc theo đường viền hàm về phía tai để tạo hiệu ứng nâng cơ. Về chăm sóc da, cô ấy thích các sản phẩm chứa peptide và proxylan, tập trung vào làm săn chắc nhẹ nhàng. Cô ấy từng nói rằng dưỡng ẩm và chống nắng là hai điều cô ấy tuyệt đối không bao giờ bỏ qua. Điều đáng ngưỡng mộ hơn nữa là thái độ sống của cô ấy. Không giống như một số nữ nghệ sĩ sống vội vã, cô ấy rất thích ăn uống, thường xuyên chia sẻ ảnh đồ ăn ngon trên Weibo và thậm chí còn thưởng thức một bữa lẩu trong giờ nghỉ quay phim. Thái độ thư thái này có lẽ là một trong những bí quyết giúp cô ấy luôn khỏe mạnh, không tự ép mình quá sức, cống hiến hết mình khi làm việc và tận hưởng cuộc sống trọn vẹn khi thư giãn. Đôi mắt ấy, dù đã trải qua nhiều sóng gió, vẫn trong veo. Nhiều người nói rằng phẩm chất quyến rũ nhất của Đàm Tùng Vận không phải là đường nét trên khuôn mặt, mà là đôi mắt. Cuối năm 2018, cô phải chịu cú sốc lớn khi mẹ đột ngột qua đời. Trong thời gian đó, cô gần như biến mất khỏi tầm mắt công chúng. Nhiều người lo lắng rằng việc trải qua khoảnh khắc đen tối như vậy có thể làm lu mờ ánh sáng trong mắt cô, nhưng khi trở lại, mọi người nhận thấy đôi mắt cô không hề trở nên chai sạn hay u buồn, thay vào đó, chúng trở nên trong sáng và tinh khiết hơn. Đó là một vẻ dịu dàng biết mình đã mất gì, nhưng vẫn chọn cách đón nhận thế giới. Cô hiếm khi than phiền trước công chúng, thay vào đó tập trung hơn vào diễn xuất và sống trọn vẹn từng khoảnh khắc. Trải nghiệm này không cho cô một lớp vỏ bọc của sự từng trải, mà là một sức mạnh nội tâm. Điều này khiến vẻ đẹp của cô không chỉ đơn thuần là vẻ đẹp bề ngoài, điều đó đã tạo thêm chiều sâu, cho phép mọi người bình tĩnh thưởng thức vẻ đẹp của cô ấy. Cô ấy có những quy tắc riêng khi ăn mặc, trên thảm đỏ rực rỡ. Đàm Tùng Vận có thể không phải là người nổi bật nhất, nhưng cô ấy hầu như không bao giờ mắc lỗi. Cô ấy hiểu rõ điểm mạnh của mình, sự tươi tắn, rạng rỡ và vẻ quyến rũ trẻ trung. Vì vậy, ấy hiếm khi thử những phong cách quá gợi cảm hay táo bạo, thay vào đó chọn những chiếc váy voan nhẹ nhàng, váy công chúa ngọt ngào hoặc những chiếc váy ngắn thanh lịch, chủ yếu là màu sáng và pastel. Phong cách cá nhân của cô ấy thậm chí còn đáng để học hỏi hơn, đóng vai trò như một mẫu mực phong cách hoàn hảo cho phụ nữ nhỏ nhắn. Cô ấy rất giỏi trong việc sử dụng đường eo cao để tối ưu hóa tỷ lệ, kết hợp áo crop top với quần tây hoặc váy dài. Cô ấy cũng thích sử dụng áo sơ mi hàng hiệu và quần yếm năng động để thêm nét trẻ trung. Triết lý thời trang của cô ấy rất rõ ràng,
đừng mù quáng chạy theo xu hướng, hãy mặc những bộ quần áo phù hợp với bạn và làm nổi bật phong cách cá nhân. Sự tự nhận thức này đã cho phép cô ấy khẳng định vị thế vững chắc trong thế giới thời trang. Khuôn mặt trẻ thơ, vừa là một món quà vừa là một hạn chế. Trong một thời gian dài, trẻ trung và mặt mũi trẻ con là những biệt danh nổi bật nhất của cô, nhưng cũng là những hạn chế lớn nhất. Ở tuổi 26, khi vào vai cùng Bàng Trong với em, cô toát lên vẻ của một nữ sinh trung học. Ở tuổi 30, khi vào vai Lý Kiên Kiến, cô vẫn không gặp chút khó khăn nào. Các nhà sản xuất và khán giả thường gán cho cô hình ảnh em gái, con gái hoặc học sinh, nhưng bản thân cô từ lâu đã muốn thoát khỏi khuôn mẫu này. Cô bắt đầu chủ động đảm nhận những vai diễn đa dạng hơn. Trong Sao Kiếm và Gấm Sao, nhân vật Lạc Thế Diệc nàng của cô, dù vẫn giữ được vẻ ngoài trẻ trung, nhưng sau đó đòi hỏi cô phải thể hiện sự điềm tĩnh của một người phụ nữ quyền lực. Trong Sao Xin Gọi Tôi Là Đạo Diễn Sao, cô vào vai một nhà đầu tư đang gặp khó khăn, diện những bộ vest được may đo cẩn thận hơn. Trong Sao Con Đường Về Nhà Sao, cô đã thử thách bản thân bằng cách thể hiện một vai diễn trải dài suốt một thập kỷ, từ thời sinh viên đến sự nghiệp làm việc. Bước đi táo bạo nhất là giảm 7 kg trong một thời gian ngắn cho một vai diễn. Vẻ mũm mĩm đặc trưng, thứ mang lại cho cô nét duyên dáng đáng yêu, đã biến mất một cách rõ rệt. Nét mặt cô trở nên rõ nét hơn, đường viền hàm nổi bật hơn và khí chất tổng thể chuyển từ ngọt ngào sang lạnh lùng. Cô biết rằng để mở rộng phạm vi diễn xuất, sự thay đổi về ngoại hình đôi khi là bước đầu tiên. Cuộc chiến chuyển đổi từ cô gái ngọt ngào thành nữ diễn viên diễn ra một cách bình tĩnh và kiên quyết.